Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến mọi người cảm biến nhiệt độ hồng ngoại Object CX của Cộng hòa Liên bang Đức với khả năng đo nhiệt độ từ âm 18 cho đến 900 độ C với đầu ra 4 đến 20 mA. Dòng cảm biến Object CX là dạng cảm biến hồng ngoại không tiếp xúc, hoạt động dựa trên nguyên lý giống như súng bắn nhiệt. Nó tính toán nhiệt độ bề mặt dựa trên năng lượng hồng ngoại phát ra của vật thể. Đây là cảm biến quang học nên rất nhạy cảm, chỉ nên lắp cố định trên cơ cấu cơ khí, tránh những thay đổi đột ngột của môi trường như nhiệt độ và va đập cơ khí vào đầu cảm biến. Không bao giờ được sử dụng các hợp chất dung môi tẩy rửa để lau ống kính cũng như vỏ cảm biến. Làm sạch bằng cách sử dụng khí nén sạch. Bề mặt thấu kính có thể được làm sạch bằng khăn ẩm hoặc nước sạch. Thiết bị đạt tiêu chuẩn IP65 với nhiệt độ môi trường làm việc là từ âm 20 cho đến 75 độ C với độ ẩm tương đối là từ 10 cho đến 95% và nhiệt độ bảo quản là từ âm 40 cho đến 85 độ C. Vỏ cảm biến được làm bởi chất liệu nhôm, có màu đen với đường kính 42 mm và chiều dài 130 mm, trọng lượng là 350 g. Về đấu nối điện thì thiết bị sử dụng cáp bọc chống nhiễu được cố định bằng đầu kẹp PG12, chiều dài cáp là 5 m, đường kính cáp là 4,3 mm. Thiết bị sử dụng nguồn điện từ 5 đến 28V một chiều, dòng tải là 100 mA, trở kháng tải tối đa là 1000 ohm. Tín hiệu ra là 4 đến 20 mA để kết nối với bộ hiển thị hay là PLC. Ví dụ như bộ hiển thị RIA16 của Enret Hauser mình đã giới thiệu. Khả năng mở rộng kết nối với truyền thông RS232, có thể kết nối cảm biến với PC thông qua cáp RS232 USB hoặc vừa kết nối RS232 vừa xuất tín hiệu 4 đến 20 mA. Đầu ra on-off báo động từ 0 đến 30V DC 500 mA, có thể vừa lấy tín hiệu ra tương tự 4 đến 20 mA, vừa lấy tín hiệu số để báo động kết nối với dây le bên ngoài. Biểu đồ quang học trên đây cho thấy đường kính của điểm đo phụ thuộc vào khoảng cách giữa vật đo và đầu đo. Kích thước điểm đo ảnh hưởng đến 90% năng lượng bức xạ. Khoảng cách luôn được đo từ cạnh trước của vỏ cảm biến hoặc ống kính CF tới điểm đo. Khi không có ống kính CF để đảm bảo độ chính xác thì đường kính càng lớn sẽ cho phép đo nhiệt độ chính xác ở khoảng cách càng xa. Ví dụ đường kính nguồn nhiệt là 36 mm thì khoảng cách tối đa để đo nhiệt độ chính xác là 800 mm. Với ống kính CF tùy chọn cho phép đo các vật nhỏ hơn, nhỏ nhất là đường kính điểm đo là 0,6 mm với khoảng cách 10 mm. Ống kính phải được giữ sạch sẽ, không để ảnh hưởng từ bụi, khói và các chất gây ô nhiễm khác để tránh đo sai. Có thể giảm bằng cách sử dụng một đầu làm sạch bằng khí. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.